Chào các anh chị, bữa nay tôi đang ở Tam Cốc, Bangalore, tiếp tục quay cái video clip. Cái tiếp đó là bình đẳng giới. Thì tôi đang quay cái cảnh Tam Cốc, Bangalore cho các anh chị coi. Vấn đề bình đẳng giới ngày hôm qua tôi đã nói, giữa chừng thì nó bị rớt mạng. Tiếp tục đó là tôi nói tới ngày hôm qua là tôi nói đưa những người nam và những người nữ vào chung một cái tổ, rồi sau đó nhận được cái sự thống nhất để mà bầu cử, để mà tuyển cử những cái người lên chức vụ lãnh đạo. Nhưng mà ở những cái nước mà nghèo một chút á, hay là những nước giàu á, thì họ cái tinh thần tự tôn dân tộc của họ cao, thì lúc nào họ cũng chuộng cái sự đoàn kết, và họ khi mà họ chia rẽ hoặc họ tranh đấu quyền lực, tại vì đa phần là họ sống là họ đã đầy đủ, họ làm là vì cái tự tôn dân tộc của họ, là cái niềm tự hào dân tộc của họ hàng ngàn năm qua đó, chứ họ không phải là họ làm là tranh đấu quyền lực hàng ngàn năm qua đó, chứ họ không phải là họ làm là tranh đấu quyền lực. Còn ở những cái nước mà đang phát triển á, những cái nước mà hơi nghèo một chút á, thì trong đó nó sẽ có một số thành phần gọi là tranh đấu quyền lực, là họ làm là nhiều khi vô trong đó rồi họ tranh đấu rồi lên lên xuống xuống đó, ai lên ai xuống làm sao đó, ai thuộc về ai, chứ không phải như là những cái nước giàu. Đó là lý do tại sao có nước giàu có nước nghèo, thì thế giới luôn phân chia như vậy, tại vì ông trời ông tạo ra mà, có nhiều đỉnh núi khác nhau, núi bự núi nhỏ, núi cao núi thấp, thì quốc gia cũng vậy, nước giàu nước nghèo, nước bự nước nhỏ. Nó nghèo ở đây không phải là nghèo tới mức đói như xưa, nhưng mà nghèo là vì cái sự là thiên thời chưa có, là trong một cái lúc gì đó nó còn phân chia nội bộ chút xíu, hoặc là còn một số người họ nói chung là bị kẹt một cái vấn đề gì đó, và họ chưa thể nào mà thống nhất một lòng. Đó đó thì nó ăn vô cái chỗ đó đó, tức là cái niềm tự tôn dân tộc của họ chưa cao. Mà nếu mà cái niềm tự tôn dân tộc của họ cao rồi thì họ sẽ bỏ qua những cái chuyện gọi là gút mắt cá nhân khi mà họ tham gia vô chính trị. Thì ở đây tôi nói chủ yếu là cái phần chia rẽ là nằm ở những cái nước gọi là đang phát triển, hoặc là những cái nước hơi bèo bèo một chút. Còn những cái nước như nước Mỹ hoặc Liên minh châu Âu thì tôi nghĩ chắc bên đó cũng không có chia rẽ gì đâu, bên đó họ luôn thống nhất thôi, tại vì họ luôn bỏ cái gọi là cái quyền lợi cá nhân của họ để họ mà đưa cái tự tôn dân tộc của họ lên. Họ làm cái chuyện gì mà có lợi ích cho dân tộc, có lợi ích cho đất nước của họ đó, thì họ sẽ cố gắng hết sức vậy thôi, chứ không phải như là những cái nước, bởi vì đó là nó khác nhau với những nước phát triển và những nước không phát triển, hoặc là những nước đang phát triển. Vì sao như có những nước đi trước và những nước đi sau, đó là ăn với cái niềm tự tôn dân tộc. Mà một khi cái niềm tự tôn dân tộc mà được đẩy lên cao rồi đó, thì không có cái gì mà gọi là ngăn cản được hết. Cũng giống như Hàn Quốc với Triều Tiên hiện tại đang trên đà thống nhất thôi, Palestine với Israel cũng vậy thôi. Một khi mà cái tự tôn dân tộc đã được đẩy lên cao rồi, tất cả mọi người một lòng đó, thì cái như mọi việc ok. Có một chút sai sót, một chút chênh lệch cá nhân, hoặc một chút gọi là ganh ghét hiểm thù vậy đó, thì cũng bỏ qua được đó. Còn những cái nước đang phát triển thì hên xui. Thì đó cái phần đó đó. Và cái phần tôi nói các anh chị, khi mà đưa bình đẳng giới vô rồi đó, những cái nước phát triển á, thì họ sẽ gọi là rất là ok, rất là đoàn kết cái phần đó. Còn những nước đó đang phát triển á, thì nó sẽ xảy ra một số gọi là trục trặc, gọi là tranh đấu nội bộ. Thì cái đây mình nói là mình nói chung thôi, chứ không phải là mình nói riêng một người nào đó, chung thôi. Hầu như những cái quốc gia mà đang phát triển thì đều bị cái vấn đề này. Ở Long cũng giống như nhiều nước ở đây, mình không cụ thể ra người nào, mình không có nêu tên người nào hết, tức là đây mình nói chung đó. Mà chính vì cái chỗ mà khi mà mình đưa tự do bình đẳng giới đó, để cho hai phái nam nữ nhúng tay vô chính trị đó, rồi từ từ hai phái nam nữ mới có gọi là chung một cái lời nói, là khi cái niềm tự hào dân tộc của họ lên cao. Nghĩa là sau những cái lần mà họ bỏ lỡ cái cơ hội phát triển đất nước họ đó, sau những cái lần mà họ giống như là họ để lỡ cái thời cơ đó đó, mà thời cơ không phải tới hoài đâu, mấy chục năm cả trăm năm mới tới một lần. Khi mà họ để lỡ qua một hai lần đó, rồi tự nhiên họ rút kinh nghiệm, rồi như vậy là vô tình là họ trở nên văn minh, là họ bắt đầu đoàn kết đó, là lúc đó họ mới có tiếng nói chung. Tức là phải có những cái sự tổn thất gì đó mà không thể nào mà bằng dùng tiền mà mua lại được, những cái sự tổn thất cho hai bên luôn, thì lúc đó họ mới có tiếng nói chung.
đó thì mới được. Chứ còn mà không có cái tổn thất gì hết trơn á, ở đây mình không nói là chết 1-2 mạng người, chết 1-2 mạng người thì nó quá nhỏ. Nghĩ xã hội như vậy Việt Nam cả trăm triệu để chết 1-2 người có ăn nhầm gì. Ở đây mình nói cái lợi ích của đất nước đó, một khi mà họ để lỡ cái gì đó rồi thì họ mới bắt đầu đoàn kết. Mà một khi họ bắt đầu đoàn kết thì lúc đó họ mới bắt đầu hưng thịnh. Khi bắt đầu đoàn kết là chỉ mới bắt đầu thôi, chứ chưa gọi là hưng thịnh đâu. Ít nhất là cũng phải 20 năm, 20 năm liên tục phát triển, sau đó khi mà họ đồng lòng thì nó đi nhanh hơn. Nghĩa là những cái ý kiến đưa ra không có bị phản bác nữa. Còn những cái người tài mà họ thế hệ kế thừa lên, họ không có bị gọi là đè đạp hoặc là không có bị đuổi giết nó, thì lúc đó mới phát triển được. Chứ còn mà trong nội bộ mà còn lộn xộn, còn một ý kiến gì gọi là nó lệch lạc, như 10 người đi mà 8 người đồng ý, 2 người không đi, thì cũng làm không có được đâu. Chỉ khi nào 10 người đồng lòng hết thì mới làm được. Nhưng mà khi mà mình đưa phái nữ vô thì chí thì cũng 7 người nam, 3 người nữ, hoặc là 6 người nam 4 người nữ, chứ làm sao mà được 10 người nam hết, làm sao mà được. Mà người nữ thì lúc nào họ cũng hẹp hòi, lấy như ông lãnh đạo nào mà vừa ý họ thì không nói đi, ông lãnh đạo nào mà không vừa ý họ đâu có ủng hộ. Rồi nhiều khi nó lại đụng chạm tới cái tự ái này, cái tùm lum tùm la. Đó cái phần đó phần bình đẳng giới nè, mà nó có thể là đưa một đất nước đến hưng thịnh, và nó cũng có thể gọi là đưa một đất nước đi đến lụi tàn. Mà nếu mà như các anh chị mà xử sự không khéo thì một cái đất nước đó vốn dĩ nó đang bình ổn thôi, nó không giàu có gì đâu, nhưng mà cũng vì ăn cái vụ bình đẳng giới này thôi, mà kìm kẹp mà không được, xử sự mà không khéo, có thể xảy đến chiến tranh, hoặc là chém giết cái trong nội bộ, hoặc là gọi là chia ra những cái vùng đất gọi là tự trị. Đó nó ăn vô cái vụ này nè, cái vụ bình đẳng giới này, nếu mà xử sự mà không khéo là sẽ bị vô cái chuyện đó. Mà khi mà đưa vô bình đẳng giới rồi đó là mình phải tôn trọng ý kiến của từng người, vậy thôi. Còn ở đây là tôi không nói trường hợp của tôi nha, tôi nói chung vậy thôi. Còn trường hợp của tôi thì ai cũng biết là nói làm gì đó, đây mình chỉ nói chung thôi. Nói chung ở đây là tôi nói cái mục đích ở đây là tôi chỉ dành cho cái này, cốt yếu của nó là chỉ dành cho những cái người, những cái nước đang phát triển như Việt Nam, Lào, Campuchia hoặc Trung Quốc rồi vậy đó. Những cái nước mà chưa gọi là hưng thịnh, những cái nước mà chưa có thể nào bằng với Liên minh châu Âu hoặc là nước Mỹ đó, thì họ sẽ trải qua cái giai đoạn này, cái giai đoạn mà còn tranh đấu quyền lực, tức là cái giai đoạn mà niềm tự tôn dân tộc chưa được lên cao, chưa được nâng cao đó. Còn vì cá nhân nhiều quá, còn vì lợi ích cá nhân nhiều quá, mà đặc biệt là nó nằm ở phái nữ nhiều hơn là phái nam. Vì phái nữ thì họ đam mê quyền lực hơn là phái nam, lúc nào cũng vậy. Tại vì các anh chị biết sao, cái đó là một quy luật hiển nhiên thôi, tại vì họ luôn thua phái nam. Các anh chị xét trên chính trường đi, làm sao mà phái nữ, mình chỉ nói chung thôi nha, chứ 1-2 người thì mình, nếu mà đọ ngang sức với nhau 1-2 người cá nhân thì mình không nói, mình không chính xác được. Còn mình chỉ nói chung thôi, tổng thể là phái nam lúc nào cũng thông minh hơn phái nữ, tại vì là cái não của họ bự hơn. Lý khoa học nha, chứ này không phải là bịa ra đâu. Cái não của họ bự hơn phái nữ, nên lúc nào cái lý tưởng của họ cũng sáng suốt rồi, chứ không phải như là bình thường. Vì vậy tính đi mà bên kia người ta lại nhỏ nhặt nữa, người ta lại ganh ghét cái chuyện đó, nên đâm ra nó thường hay xảy ra cái sự gút mắt ngay chân chỗ đó đó. Nó xảy ra một cái vấn đề ngay chân chỗ đó đó, mà không phải ai cũng có thể là thoát ra được. Mà những cái nước thì nói chung là mình phải bỏ lỡ một cái gì đó rồi đó, thì mình mới đoàn kết với nhau, rồi cơ hội lại tới, chứ phải không chỉ vấn đề thời gian thôi. Nhưng mà vấn đề đầu tiên là phải đoàn kết thì mới có thể phát triển được. Còn nếu không không đoàn kết là không phát triển được đâu. Đấu tranh nội bộ là lụi tàn một đất nước thôi. Những nhà lãnh đạo mà đấu tranh với nhau thôi, mà dân chúng nó khổ lắm. Thà là mình đỡ khổ một chút, nghèo nghèo một chút, nhưng mà đoàn kết, chỉ có 10 đồng chia ra đủ 10 đồng. Còn đấu tranh nội bộ thì 10 đồng cũng chưa chắc chia ra được đâu, tại vì giành giật nhau. Giành giật nhau sẽ còn có nhiều cái cuộc đấu tranh mà gọi là nó lãng nhách, nhiều cái chết gọi là nó không ra gì. Tự nhiên nó lãng xẹt vậy đó. Đó thì nó ăn vô cái phần đó. Ở đây tôi nói chắc là chủ yếu dành cho những nước đang phát triển thôi nha. Chứ còn những cái nước mà giàu có rồi thì cái niềm tự tôn dân tộc của họ rất là cao. Họ tự giác cống hiến cho đất nước họ, và một khi họ làm cái gì đó mà sai lệch đi, như người Nhật Bản này,
Đó, họ thiết kế cái cầu mà nó đứt cọng dây cáp thôi, bình thường thôi là họ đi tự vận, họ treo cổ tự vận luôn để bảo vệ cái uy tín của dân tộc của họ. Còn ví như người Việt Nam đi, người Việt Nam làm sao làm được cái chuyện đó? Người Việt Nam nào mà đề cao cái tinh thần tự tôn dân tộc lên cao đâu, chưa bao giờ người Việt Nam làm được chuyện đó. Bởi vì sao Nhật Bản luôn mạnh mà Việt Nam luôn yếu? Bởi vì sao mà Việt Nam luôn ở dưới Nhật Bản, chứ làm sao trên bảng xếp hạng Việt Nam nằm ngang với Nhật Bản được? Đó hơn nhau ở chỗ đó. Mà khi mình mở bình đẳng giới là nó cho phép cái tinh thần tự tôn dân tộc lên cao, nhưng mà nó đòi hỏi phải thời gian. Tức là sau những cuộc tranh đấu, sau những cái tổn thất, gọi là những cái tổn thất mà gọi là kêu trời kêu đất đó, rồi đó lúc đó mới bình tĩnh lại đó, thì tinh thần tự tôn dân tộc lên cao. Lúc đó là có thể tạm gọi là ở xét gì cái mức độ gọi là tinh thần thôi, sự đoàn kết thôi, là có thể ngang ngửa với những cường quốc. Còn cơ sở hạ tầng thì từ từ xây sao cũng được, nhưng mà cái vấn đề quan trọng là con người mới làm chủ tất cả. Mà nếu mà con người mà làm chủ mà dĩ nhiên dĩ nhiên có 10 người làm chủ thôi mà chia ra làm hai phe, phe 6 người, phe 4 người, vậy thì sự giảng giặc nó chỉ là cái gọi là cái sự gọi là phục vụ cho lợi ích của con người thôi đó. Mà khi mà chia ra làm hai phe như vậy rồi, cái sự giặc đó nó cũng bị chia ra làm hai luôn. Nghĩa là vô hình chung là một cái đất nước nào mà nó có, dù một phe đó có một người hay hai người đi chăng nữa, thì đất nước đó cũng đã bị chia làm hai rồi, chia làm hai rồi. Mặc dù không có chiến tranh thôi, nhưng mà trước sau gì thì cũng bị vậy thôi đó. Cái vấn đề quan trọng ở đây em làm đẩy cái tinh thần tự tôn dân tộc lên cao. Mà khi mà mở tự do cho phái nam phái nữ thì cái tinh thần là dân tộc của họ sẽ lên rất là cao. Nhưng mà phải qua những cái tổn thất nha, chứ chưa qua tổn thất tức là chưa đi mưa thì chưa thấy lạnh đâu, phải không? Chưa tới lúc mà nguy nan, phải không, cấp bách, và chưa tới lúc mà than chốt mất nước rồi thì chưa đoàn kết đó. Cái khi mà để lỡ những cái gì đó rồi người ta mới nắm tay với nhau. Rồi lúc đó cũng giống như ông thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng có câu nói đó là không để ai bị bỏ lại phía sau đó. Là lúc đó là cái tinh thần đoàn kết, tinh thần tự tôn dân tộc của người ta mới lên cao, rồi từ từ mới phát triển đó. Thì cũng giống như Nhật Bản thôi. Việt Nam thì nó khác Nhật Bản, tinh thần về tự tôn dân tộc của mỗi nước khác nhau. Ví như người Tây qua Việt Nam đi chơi đi, họ ăn cái kem đi thì cái vỏ họ không bao giờ vụt xuống đường, họ gói lại họ để đó, khi nào mà có thùng rác họ vụt vô. Còn người Việt Nam làm gì làm được chuyện đó? Còn người Việt Nam á thì hút điếu thuốc, phải không? Rồi ra ngoài đường đó, rồi canh cái bông hoa của người ta đó, cái chậu bông của người ta đó, rồi liệng vô đó chứ đâu phải là lúc nào mà tinh thần tự tôn dân tộc của người ta cũng được lên cao đâu. Đó là cái sự khác nhau mà những người Việt kiều, những người hải ngoại người ta gọi đó là sự văn minh của thế giới tư bản. Mà cái đó gọi là như vậy là nó chưa chính xác, mà phải gọi là cái tinh thần tự tôn dân tộc của người ta. Người Mỹ thì họ tự tôn dân tộc một cái cách khác, người châu Âu thì họ khác, người Anh họ khác, người Pháp họ khác, người Đức họ khác. Vì sao chiếc xe tăng Leopard đó còn viết cái dấu hiệu của ông Hitler đó? Vì sao hải quân của Nhật Bản đó còn treo cái lá cờ của hoàng gia Nhật Bản, của phát xít Nhật đó? Đó, họ cái tinh thần tự tôn dân tộc của họ ghê gớm lắm, mà mình chưa biết được đâu. Thì mỗi nước họ có một cái gọi là một cái người thần tượng của họ, một cái gì đó họ thần tượng và họ tự hào, thì nó dẫn đến cái tự tôn dân tộc. Nhưng mà nó lại là cái nền tảng giữa phái nam và phái nữ, hai phái phải đồng nhất mới có tự tôn dân tộc đó. Mà khi mà hai phái đấu đá với nhau, khi mà cho bình đẳng giới, hai phái đấu đá với nhau thì lúc đó nó xảy ra những cái tổn thất. Rồi từ những cái tổn thất đó nó mới tạo nên tinh thần đoàn kết, nó mới tạo nên gọi là cái tinh thần tự tôn dân tộc chứ nó không phải như là đấu đá nhau rồi tàn sát nhau thì nó không phải. Nếu mà tàn sát nhau thì nó có khác gì là hồi thời xưa phim cổ trang, phải không? Còn mình ở đây là mình nói về cái tinh thần gọi là tự tôn dân tộc, nó bắt nguồn từ cái chỗ tranh đấu nam nữ, chứ nó không phải bắt nguồn từ chiến tranh. Nào về thì bây giờ nó đã hòa bình rồi, chiến tranh đâu nữa, đâu còn chiến tranh nữa. Không lẽ giờ Việt Nam đi quánh nước Lào để mà chứng minh mình mạnh
thì làm gì nghe nó chết quớt không, nhưng mà cái cuộc chiến tranh nó bắt nguồn ở chỗ nam và nữ đó, trong chính trị, chủ yếu là trong chính trị thôi. Mà từ hai cái đó, tại vì những nhà lãnh đạo họ đoàn kết với nhau rồi thì đất nước mới có thể phát triển được, mới có tự tôn. Tức là họ nói với những người dưới quyền của họ, họ nói là tự hào về cái gì đó ABC gì đó thì mình không biết đó. Thì cũng giống như tôi nói với anh chị thôi, như nước Đức thôi, những Nhật vậy thôi, mỗi nước khác nhau. Tức là những nhà lãnh đạo đó họ quyết định là như vậy thì họ mới đi nói với người dân, những người dưới quyền của họ đó, cái khu vực mà họ quản lý đó, thì mới được. Chứ còn những nhà lãnh đạo mà chưa thống nhất mà đặc biệt là ai cái nước nào nó cũng phải trải qua cái giai đoạn nó gọi là giai đoạn giao thời, cái giai đoạn quá độ lên tự tôn dân tộc. Tức là từ một cái dân tộc không có lòng tự trọng đó, không có lòng tự tôn dân tộc đó, tức là không tự hào về dân tộc mình đó. Không phải nó không có lòng tự trọng đó thì nó khác, nó tầm bậy quá, nhưng mà là mình gọi là không tự hào về dân tộc mình. Và bây giờ là nó quá độ lên tự hào, nó quá độ lên cái niềm tự hào dân tộc đó. Ở đây chủ yếu là những nước yếu, những nước đang phát triển thôi, chứ còn những cái nước giàu thì họ tự tôn dân tộc cũng rất là mạnh. Thậm chí như Nhật Bản nó cũng có thể tự giận để mà bảo vệ cái danh tiếng của dân tộc mình, chứ đâu phải như là người Việt Nam hay người Lào thì làm sao làm được cái chuyện đó, như người Campuchia đó làm sao làm được cái chuyện đó. Chỉ có người Nhật, người Mỹ, người châu Âu rồi thôi họ mới đảm bảo được cái chuyện đó, tức là làm ăn với họ là uy tín đó. Đó tại sao họ luôn là cường quốc, còn Việt Nam thì mãi là Việt Nam đó nó ăn trong cái chỗ đó. Nhưng mà để làm được cái chuyện đó đó là nó phải bắt nguồn từ hai cái vụ giới nam và giới nữ đó. Nó lại ăn vô cái nền tảng đầu tiên. Mà cái dân tộc nào muốn quá độ lên cái lòng tự trọng của mình, cái lòng tự tôn dân tộc của mình, là phải đi qua con đường đó, phải tranh đấu, phải đổ máu một hai trận đó, nội bộ đâm chém nhau đó. Nếu mà giữ không vững thì đất nước sẽ chia năm xẻ bảy, nhưng mà đa phần thì đất nước sẽ không bao giờ chia năm xẻ bảy, họ sẽ giữ lại. Thì như vậy sau những cái đợt mà gọi là chiến tranh đẫm máu nhau, phe nhà giết nhau đó, thì tự nhiên nó sẽ quá độ lên là như vậy thôi, sẽ có cái lòng tự tôn dân tộc. Nghĩa là mình không thể nào mạnh như Nhật Bản, nhưng mà chí ít nói về mình là nói về một cái trường phái gì đó. Như nói Nhật Bản thì người ta biết tới cái gì, không? Còn nói tới Mỹ người ta biết tới cái gì, thì nói tới Việt Nam người ta biết tới cái gì, giống vậy đó, mình giả sử vậy đó. Thì Việt Nam cũng đang đi trên con đường đó thôi. Việt Nam không thể nào mà thoát ra được. Việt Nam bây giờ mới gọi là cái ban sơ nhất khi mà quá độ lên tinh thần tự tôn dân tộc đó, là mới có bước đầu tiên thôi, khi mà tất cả thống nhất với nhau để bắt đầu tự tôn dân tộc, bắt đầu tự hào về dân tộc của mình, mới bắt đầu thôi. Còn lâu lắm, Việt Nam khoảng mấy chục năm nữa, khoảng 30-40 năm nữa thì mới có cửa, chứ còn bây giờ Việt Nam chưa đâu. Thì vậy thôi, bữa nay tôi cũng kết thúc luôn cái phần gọi là bình đẳng giới, để cho các anh chị nó rõ luôn về cái vấn đề bình đẳng giới. Tại sao chúng ta lại bình đẳng giới, bình đẳng giới nó giúp ích cái gì và nó tác hại cái gì cho một chính phủ, cho một đất nước. Rồi còn video clip kế tiếp thì tôi cũng chưa biết nói cái gì nữa, thì cứ để từ từ để tôi suy nghĩ rồi tôi nói tiếp. Chào các anh chị, chúc các anh chị thành công, và đặc biệt là những nước nghèo, những nước đang phát triển, chúc các anh chị tìm được tinh thần tự tôn dân tộc của mình. Chào các anh chị.